ký theo dõi kênh để xem thêm nhiều video mới hơn, giúp mình đạt 1000 subscribe nhé. Em là niềm kiêu hãnh của anh tung poster hai nhân vật chính do Dương Dương và Địch Lệ Nhiệt ba thủ vai. Phim được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của nhà văn Cố Mạn, chính thức bấm máy sáng 29 tháng 9. Nội dung kể về chuyện tình của chàng kỹ sư hàng không vũ trụ Vu Đồ và cô nàng minh tinh Kiều Tinh Tinh. Lúc đoàn phim Em là niềm kiêu hãnh của anh do Địch Lệ Nhiệt ba và Dương Dương đóng chính làm lễ khai máy. Không kiềm được lòng tò mò nên Dương Dương đã mở bao lì xì mình được nhận ra xem thử thì phát hiện bên trong không phải là tiền mà lại là vé số nên đã cười được một phen cười ngất. Cũng trong buổi khai máy phim Em là niềm kiêu hãnh của anh, Địch Lệ Nhiệt ba bị côn trùng bay vào người bị dọa đến mức nhảy lên. Dương Dương vẻ mặt lạnh lùng, chẳng lẽ Dương Dương phải nói to một câu, để tôi tới, làm diễn viên cũng quá khó khăn rồi. Tin này hôm nay lên No, một hot search. Hiện tại Vương Tuấn Khải phát triển song song cả mảng điện ảnh và truyền hình, không phân biệt drama hay movie, chỉ cần kịch bản chất lượng sẽ nhận. Tuy Vương Tuấn Khải là lưu lượng nhưng không quá để ý phiên vị. Phim Thế Ngoại Đào Nguyên hôm nay đã khai máy, diễn viên chính Mã Tư Thuần, Vương Tuấn Khải. Sắp tới Vương Tuấn Khải có hợp tác với Trà Nại Tuyết. Theo một số nguồn tin từ các blogger giải trí Hoa ngữ, phần tiếp theo của Lưu Ly sẽ không nối tiếp câu chuyện của cặp đôi Tư Phượng và Toàn Cơ trong tác phẩm Lưu Ly Mỹ Nhân Sát mà là một câu chuyện hoàn toàn mới. Lưu Ly 2 sẽ được chuyển thể dựa trên tiểu thuyết Thiên Hương Dẫn của tác giả Thập Tứ Lang. Được biết, dù không liên quan gì đến Lưu Ly Mỹ Nhân Sát nhưng Thiên Hương Dẫn cũng có nội dung ngược không kém. Quan trọng là cả hai tác phẩm này đều được chấp bút bởi tác giả Thập Tứ Lang và đều mang đề tài tiên hiệp huyền huyễn. Tuy nhiên điểm khác biệt của Thiên Hương Dẫn chính là nhân vật bị ngược lại là nữ chính. Nếu Tư Phượng bị ngược 10 kiếp ở Lưu Ly thì sang Thiên Hương Dẫn nữ chính Khương Lê Phi bị ngược tận 12 kiếp. Chanel sắp công bố danh phận của Vương Nhất Bác và Tân Chỉ Lôi, đoán chừng trong giai đoạn giải thưởng Kim Ưng diễn ra, Vương Nhất Bác và Bạch Vũ gần đây cùng ưng ý một nhân vật. Vương Nhất Bác chí khí khá cao, căn bản là không ngại giành với Bạch Vũ, thế nhưng diễn xuất của Bạch Vũ hiện giờ lại rất nhận được sự tán thành của giới truyền hình. Mặc dù Vương Nhất Bác có chỗ dựa tư bản thế nhưng danh tiếng của Bạch Vũ lại tốt hơn nhiều. Lần này chưa chắc Bạch Vũ đã thua Vương Nhất Bác. Lộc Hàm tuy thường xuyên bị chê bai flop rồi, nhưng chỉ cần nghiêm túc trong thương mại thì vẫn có thể ăn đứt được một số tiểu thịt tươi. Vả lại vừa rồi còn công bố hợp tác với Gucci khiến rất nhiều người ghen tị, đặc biệt là Tiêu Chiến đã tiếp xúc với nhãn hàng này khá lâu, lúc Tiêu Chiến nhiệt độ còn cao. Phía nhãn hàng đối với cậu ấy rất hữu nghị, lúc đó phía Tiêu Chiến còn nghĩ rằng có thể giành được một title thế nhưng vì fan mà rơi vào nguy cơ cho nên đừng nói là nhãn hàng cao cấp hiện giờ có thể giành được đại ngôn kém cũng đã rất ít rồi. Trong mắt họ thì Lộc Hàm là kiểu thần tượng cũ, lại có thể giành được tài nguyên mà mình đã mơ ước từ lâu. Đoàn đội Tiêu Chiến có thể không buồn phiền sao? Ngoại trừ Tiêu Chiến thì Đinh Vũ Hề là người có quan hệ không tệ với nhãn hàng đó cũng ghen tị đỏ mắt với Lộc Hàm, vì thế phía Đinh Vũ Hề đã coi Lộc Hàm là kẻ địch giả tưởng mới của mình rồi. Dương Tử đề cử Âu Dương Nana trong bộ phim mới của mình là nữ bác sĩ tâm lý, là vai nữ ba. Gần đây tỉnh Bách Nhiên công khai nói ra bộ phim mới nữ bác sĩ tâm lý là Dương Tử đề cử mình diễn vai nam chính. Trong phỏng vấn rất cho Dương Tử thể diện, cũng khiến cho bản thân được lòng quần chúng. Hiện giờ Dương Tử đúng là một nữ diễn viên khá có quyền phát biểu, cô ấy hay đề cử nam diễn viên cho tác phẩm mới của mình. Thế nhưng quyền quyết định cuối cùng vẫn là ở nhà đầu tư và đạo diễn, hoặc là nói Dương Tử chỉ đưa ra ý kiến, mà ý kiến của cô ấy vừa được chấp nhận. Tỉnh Bách Nhiên ở trong trường hợp công khai cho Dương Tử thể diện như vậy mục đích rất đơn giản là anh ấy đã chuẩn bị xong tương lai sẽ sao tác với Dương Tử. Dương Tử cũng là một nghệ sĩ rất phối hợp trong chuyện sao tác, hợp tác với cô ấy không sợ không có lợi. Tỉnh Bách Nhiên đã thấy trước đó Ngô Diệp Phàm và Dương Tử ầm ĩ như vậy cho nên mới lựa chọn hợp tác hòa thuận. Còn nói về giao tình giữa hai người, có thể nói trước kia cũng không có qua lại gì, đều là quan hệ lợi ích thôi. Đoàn đội Triệu Tiểu Đường không phải lần một lần hai nhắc đến Vương Tổ Hiền, tuy rằng hiện tại Triệu Tiểu Đường là idol nhưng tương lai nhất định đi con đường một diễn viên, vấn đề là trong giới diễn viên vẫn luôn coi thường idol, vì thế đoàn đội Triệu Tiểu Đường kéo Vương Tổ Hiền vào giúp trải đường cho Triệu Tiểu Đường có gương mặt diễn viên. Hơn nữa danh tiếng diễn viên của Vương Tổ Hiền rất tốt, quốc dân độ cao mà fan lại không mạnh, chọn kéo Vương Tổ Hiền vào sẽ không cần lo lắng bị đáp trả. Khoảng thời gian trước Triệu Tiểu Đường bị rất nhiều nghệ sĩ cô lập kể cả
cả Ngô Thư Hân cũng không muốn mang theo cô ấy. Gần đây vì muốn giành tài nguyên mà Triệu Tiểu Đường cúi thấp đầu với rất nhiều người, nịnh nọt Baby để Baby có thể giới thiệu cô ấy làm khách mời một tập của show Running Brother. Thế nhưng Baby cũng không phải nhà từ thiện, phía Triệu Tiểu Đường không có thứ mà Baby cần cho nên cô ấy sẽ không giúp Triệu Tiểu Đường một cách vô ích.